Thứ nhất thì tu tại gia, thứ hai tu chợ, thứ ba tu chùa. Tu đâu cho bằng tu nhà, thờ cha kính mẹ mới là đạo con. Tu đâu cho bằng tu nhà là câu nói nhấn mạnh tính thực tiễn của chữ tu. Trong đời sống hàng ngày của người Việt Nam, tu là sống, là thể hiện, là ứng dụng đạo lý vào cuộc sống, làm cho cuộc sống trở nên tốt đẹp. Tu thì ở đâu cũng tu được, miễn là có lòng muốn tu. Người có đủ nhân duyên thì đi tu ở chùa. Có người phải lo sinh kế hàng ngày bằng việc buôn bán thì nỗ lực tu ở chợ. Người khác có trách nhiệm chăm lo gia đình thì có thể tu tại nhà. Nhìn chung, mọi người đều có thể tu Phật tùy theo điều kiện và hoàn cảnh của mình. Phật dạy tu đâu cho bằng tu nhà. Người cư sĩ sống đời sống gia đình, có bổn phận chăm lo phụng dưỡng cha mẹ và nuôi vợ, chồng, con. Nếu sống tốt và làm tốt các bổn phận của con người chồng, người bố thì được gọi là tu ở nhà hay tu tại gia. Có thể nói rằng gia đình là môi trường gần gũi và thuận tiện nhất cho người cư sĩ thực hiện nếp sống tu tập của mình. Bởi vì vị ấy có thể tu Phật ngay ở trong nhà mình. Trên cơ sở dẫn tâm sống tốt và làm tốt các phận sự của người tại gia cư sĩ, sống và làm tốt mọi trách nhiệm bổn phận ở gia đình với tấm lòng trong sạch, hướng thiện thì được gọi là người có tu Phật. Thế nào là tu đâu cho bằng tu nhà? Câu trả lời của người Việt: thờ cha kính mẹ mới là chân tu. Nghĩa là tu không khác gì là tỏ lòng thành kính đối với cha mẹ, hết lòng chăm lo, chăm sóc cho cha mẹ khi mạnh khỏe cũng như lúc đau ốm, luôn luôn lắng nghe lời khuyên bảo của cha mẹ, nỗ lực sống tốt để cha mẹ được vui lòng, phụng dưỡng cha mẹ lúc tuổi già, làm tròn hiếu đạo của con cái khi cha mẹ qua đời. Xem ra chữ tu của người Việt xưa cũng giản dị mà hàm chứa nhiều ý nghĩa thật hay, thật đẹp. Cứ theo đạo lý này mà sống thì mỗi người Việt Nam đều là người tu Phật. Mỗi gia đình người Việt đều trở thành một môi trường tu Phật. Người người đều tu Phật, nhà nhà đều tu Phật. Chúng ta biết rằng đạo Phật đến Việt Nam từ rất sớm và đã đóng góp rất lớn vào đời sống văn hóa tinh thần của người Việt. Riêng về phương diện hiếu đạo, đạo Phật giúp củng cố và soi sáng thêm cho đạo lý uống nước nhớ nguồn của người Việt bằng cách chỉ rõ cho người Việt nếp sống tại gia tu Phật rất căn bản và thiết thực. Trước hết, đạo Phật xác nhận rất rõ công ơn sinh thành dưỡng dục của cha mẹ là vô cùng vô tận, không thể nào báo đáp được nếu không thấu hiểu đạo lý giác ngộ. Kinh Tăng Chi nêu rõ có hai hạng người. Này các tỳ kheo, ta nói không thể trả ơn được. Thế nào là hai? Mẹ và cha. Nếu một bên dài cổng mẹ, nè các tỳ kheo, một bên dài cổng cha, làm vậy suốt 100 năm cho đến 100 tuổi. Nếu đấm bóp, thoa sức, tắm rửa, xoa gội và dầu tại đấy, mẹ cha dù có tiểu tiện đại tiện như vậy, nè các tỳ kheo, cũng làm chưa đủ hay trả ơn đủ mẹ và cha. Hơn nữa, các tỳ kheo nếu có an trí cha mẹ và quốc độ với tối thượng quy lực trên quả đất lớn với 7 báo này, như vậy các tỳ kheo cũng chưa làm đủ hay trả ơn đủ mẹ và cha. Vì cớ sao à? Vì rằng các tỳ kheo, cha mẹ đã làm nhiều cho con cái nuôi nấng,
nuôi dưỡng chúng lớn, giới thiệu chúng vào đời. Nhưng nè các tỳ kheo, ai đối với cha mẹ không có lòng tin, khuyến khích, hướng dẫn, an trú các vị ấy vào thiện giới, đối với mẹ cha sang tham, khuyến khích, hướng dẫn, an trú các vị ấy vào bố thí, đối với mẹ cha theo ác trí tuệ, khuyến khích, hướng dẫn, an trú các vị ấy vào trí tuệ, cho đến như vậy. Các tỳ kheo là làm đủ và trả ơn đủ cha và mẹ. Lời dạy của Đức Phật trên đây nói cho ta biết rằng công ơn của cha mẹ là thâm sâu, vô cùng tận, mà ta có cung kính, phụng dưỡng thế nào cũng không thể đền đáp được. Phụng dưỡng hết lòng, săn sóc vật chất đầy đủ cho cha mẹ là điều tốt, đáng làm, nhưng điều đó vẫn chưa đủ để đáp đền thâm ân của cha mẹ. Vì vậy, song song với lòng hiếu thảo, phụng dưỡng, con cái cần phải học tập đạo lý giác ngộ để giúp cha mẹ khởi tâm tu tập mà sớm được giác ngộ. Đây rõ ràng là một bổ sung mới của đạo Phật cho quan niệm hiếu đạo của người Việt Nam, một sự bổ sung đầy đạo đức và trí tuệ, khiến cho việc báo đáp công ơn cha mẹ càng tăng thêm ý nghĩa và giá trị. Làm người thì ai cũng mong muốn được sống hạnh phúc, an lạc, và mong cho những người thân yêu của mình cũng được như vậy. Tâm niệm ấy khiến mọi người nỗ lực kiến tạo hạnh phúc, an lạc cho mình và cho những người thân yêu của mình. Tâm niệm ấy dẫn đến hiếu đạo, nghĩa là nỗ lực kiến tạo hạnh phúc cho cha mẹ để phần nào đền đáp công ơn sinh thành dưỡng dục của cha mẹ. Đây rõ ràng là một tâm niệm tốt. Nhưng tâm niệm ấy cần phải được soi sáng bởi đạo lý giác ngộ, nghĩa là ngoài việc chăm lo cung phụng đời sống vật chất đầy đủ cho cha mẹ, người Phật tử phải sống đời sống đạo đức, chánh kiến và khuyến khích cha mẹ thực hành nếp sống đạo đức, chánh kiến. Có như vậy thì việc báo hiếu, báo ân mới trọn đủ, mới đưa đến kết quả tốt đẹp cho mình và cho cha mẹ mình. Đức Phật tán thán những gia đình sống trọn hiếu đạo, và như vậy, những gia đình nào các tỳ kheo trong ấy, các con cái kính lễ cha mẹ ở trong nhà, những gia đình ấy được chấp nhận ngang bằng với Phạm Thiên. Những gia đình nào các tỳ kheo trong đó, các con cái kính lễ cha mẹ ở trong nhà, những gia đình ấy được chấp nhận như các đạo sư thời xưa. Những gia đình nào các tỳ kheo trong đó, các con cái kính lễ mẹ cha ở trong nhà, những gia đình ấy được chấp nhận là đáng được cúng dường. Phạm Thiên, đạo sư là các đối tượng được tôn kính đối với xã hội Ấn Độ thời Phật tại thế. Đức Phật xem hiếu đạo ngang hàng với Phạm Thiên, được tôn kính như các đạo sư, xứng đáng được cung kính cúng dường, nghĩa là Ngài muốn nói đến giá trị cao cả của nếp sống hiếu hạnh, nhấn mạnh tiếng thiêng liêng của nếp sống nhớ ân và báo ân cha mẹ bằng cách hết lòng phụng dưỡng và khuyến khích cha mẹ sống nếp sống giác ngộ hướng thiện. Nói cách khác, nếu một Phật tử sống đời sống gia đình mà biết nhớ ân và báo ơn cha mẹ bằng các nghĩa cử trên thì xứng đáng được tôn trọng như Phạm Thiên, xứng đáng được tôn kính như các đạo sư, xứng đáng được mọi người tôn kính cúng dường. Bởi hiếu hạnh mang ý nghĩa cao cả, thiết thực và có giá trị lớn lao, nên mới có câu nói tu đâu cho bằng tu nhà, thờ cha kính mẹ mới là chân tu. Người Việt Nam đã khéo tiếp thu tinh hoa của đạo Phật để ứng dụng vào đời sống hàng ngày của mình.
khiến cho đời sống ấy càng trở nên có ý nghĩa và an lạc lớn. Người muốn tu, ở hoàn cảnh nào cũng tu được, nếu hiểu được cách tu theo lời Phật dạy, nghĩa là áp dụng từ bi, hỷ, xả, khoan dung rộng lượng trong đối xử, biết tự kiềm chế thú vui, ham muốn vật chất, mạnh dạn hy sinh lợi ích cá nhân, biết xả bỏ ích kỷ nhỏ nhen. Người tu tại gia tự độ và còn có thể độ được cho những người thân trong gia đình và làm tấm gương cho con cháu noi theo. Sống biết đủ, không đòi hỏi nhiều, không bận rộn vào cuộc vui vô nghĩa. Người tu tại gia sẽ có rất nhiều thời gian cho việc nghiên tầm kinh điển, tu học để khai sáng trí tuệ, trưởng dưỡng từ bi. 10 điều cần thiết khi tu tại gia. 1. Quy y Tam Bảo. Bước đầu tiên muốn trở thành Phật tử tại gia, đó là quy y Tam Bảo. Vì cho dù yêu thích việc tìm hiểu Phật Pháp, cũng muốn đọc kinh thường xuyên và làm theo lời răn của Đức Phật, thì về sự hình thức hiện tượng thì chưa phải là Phật tử. Do đó, muốn trở thành người tu tại gia thì bạn vẫn phải quy y Tam Bảo. Một người tín ngưỡng Phật chỉ giống như một cậu học trò hiếu học, ngày ngày đứng ngoài cửa sổ để học lỡm chữ được chữ mất. Một khi quy y Tam Bảo cũng giống như việc cậu học trò kia đăng ký vào lớp học và ngồi học ngay ngắn trong lớp, thì việc này mới thực sự có ý nghĩa và mang lại thành tựu. Có thể nói, một cá nhân muốn thành tựu phải có sự gia hộ và trợ duyên tích cực của Phật, Pháp, Tăng. Nếu mới chỉ có tín tâm với Đức Phật và tu hành tại gia thì chưa đủ. Cần quy y và tu học theo sự dìu dắt của tăng đoàn. 2. Thờ Phật. Đức Thế Tôn không yêu cầu chúng ta thờ phụng hay hương khói cho Ngài. Thế nhưng, là người sống xa Phật, chúng ta thờ để thể hiện lòng kính trọng cao cả, sự biết ơn sâu sắc đối với bậc thầy về tâm linh. Là người Phật tử, trong nhà nên có một bàn thờ Phật để hàng ngày chiêm ngưỡng, quán tưởng và lễ bái. Để rước tượng Phật về, đừng quá câu nệ, làm ngày nào cũng được, giờ nào cũng được. Cứ đủ duyên là bạn thỉnh tượng Phật về nhà. Một số lưu ý khi thờ tượng Phật trong nhà. Bàn thờ nên bố trí nơi trang trọng nhất trong nhà. Nếu nhà rộng nên dành riêng một phòng làm nơi thờ Phật. Thờ một Phật là thờ tất cả Phật. Hình tượng thờ kích cỡ phải bằng nhau, không đặt hình trên hình dưới hoặc cao thấp. Bàn thờ Phật và bàn thờ ông bà phải thờ riêng. Trường hợp nhà không có chỗ nên đặt bàn thờ Phật phía trên, bàn thờ ông bà phía dưới. Hàng ngày chúng ta phải thay nước cúng và lau chùi bàn thờ thật sạch. Những tượng Phật bị hư hỏng nên sửa chữa lại. Nếu không còn dùng được, chúng ta đem thả xuống sông, biển hoặc đào hầm chôn, không nên bỏ nơi bất tịnh. 3. Tìm hiểu cuộc đời Đức Phật. Một lưu ý khi tu tại gia đó là người Phật tử phải biết cuộc đời của Đức Phật Thích Ca, cũng như con phải biết tên cha, biết cuộc đời của cha. Điều này giống như việc ta tìm hiểu về nguồn cội của mình vậy. Nếu chỉ tụng kinh mà không biết về hành trình của Đức Phật, tìm ra con đường giải thoát cho chúng sinh thì có phần hơi sáo rỗng. Hơn nữa, qua quá trình tìm hiểu về cuộc đời của Ngài, ta sẽ có được nhiều bài học đáng quý, giúp ta cảm nhận được sâu sắc hơn các bài kinh kệ, hậu thuẫn rất nhiều cho quá trình tu tập. 4. Học giáo pháp của Phật. Học giáo pháp của Đức Phật như là cách ta có trong tay,
tấm bản đồ chỉ dẫn ta nên đi tới đâu, làm gì để tránh bị lạc lối sai đường. Là một Phật tử tại gia nên đọc tụng kinh điển hoặc nghe các thầy giảng pháp hoặc dự học các lớp giáo lý do chùa tổ chức. Việc thường xuyên đọc tụng kinh sách, nghe quý thầy giảng Phật pháp sẽ giúp gia tăng trí tuệ, hiểu rõ hơn về con đường mình đang đi, để mỗi ngày mình hiểu biết thêm nhiều điều hay, điều mới. Đọc kinh là giúp tăng trưởng trí huệ bản thân, là một trong các phương pháp khử trừ vọng tưởng. Thì thoảng tụng kinh không ảnh hưởng gì đến pháp môn chuyên tu của mình hết. Nếu vì quá bận nên tới chùa vào ngày Phật đản 15 tháng 4, Vu Lan 15 tháng 7 hoặc ngày Tết cổ truyền để dự lễ, thăm viếng, học Phật pháp nhằm thể hiện tinh thần uống nước nhớ nguồn, tri ân báo ân của người con Phật. Tùy theo chúng ta tu pháp môn nào nên chuyên tụng kinh pháp môn đó sẽ có kết quả hơn. Mỗi ngày sáng hoặc tối nên công phu tụng kinh niệm Phật hoặc ngồi thiền. 5. Thực hành Phật pháp. Giáo pháp của Phật mới chỉ là lý thuyết, ta cần phải thực hành mới có được lợi ích thiết thực. Theo đúng nghĩa quy y tam bảo là nương tựa vào Phật, Pháp, Tăng để tu học, không phải quy y để lấy pháp danh, để Phật phù hộ hoặc để được ra oai hay mong người đời ngưỡng mộ. Sau khi quy y tam bảo, trở thành Phật tử tại gia, thì luôn tâm niệm trong lòng rằng từ nay với bất cứ điều gì học được, ta áp dụng ngay vào cuộc sống hàng ngày. Từ suy nghĩ cho tới lời ăn tiếng nói, ta luôn có ý thức sửa đổi để vừa nhớ kiến thức đã học, lại vừa có thể tiếp tục áp dụng các bài học về Phật pháp tiếp theo. 6. Bình tĩnh trước chướng duyên. Một số người thắc mắc rằng sau quy y thì hay gặp chướng duyên, cho dù trước đó mọi thứ trong cuộc sống của họ đều ổn. Có thể tạm hiểu rằng quả báo trước đây đến sớm khi đủ duyên, nhưng nó đang từ nặng chuyển thành nhẹ rồi dứt nghiệp. Bởi vì trước quy y, hầu hết chúng ta phạm tội sát sinh tạo ác, hại người, nên nay nhận quả mà thôi. Bởi muốn biết nhân kiếp trước, nhìn quả thọ đời này, do đời quá khứ bạn từng thiếu nợ họ, nên kiếp này phải đền trả. Thế nên hãy bình tĩnh, cứ kiên nhẫn tu tập. Một thời gian sau, các rắc rối tất thảy đều chuyển tốt, chướng ngại tiêu tan. Một lưu ý khi tu tại gia đó là lúc này nên thành tâm sám hối lỗi xưa là rất cần thiết, quan trọng. Ta cũng chỉ là bậc phàm phu, gieo rắc biết bao nhiêu tội lỗi trong suốt các kiếp sống khác nhau từ trước đến nay. 7. Ăn chay. Ít ai biết rằng một con vật khi chết sẽ khởi tâm sân hận. Chúng ta ăn vào cũng ảnh hưởng đến tâm sân hận. Thú vật có nhiều loại nặng nề. Về dâm dục, chúng ta ăn vào cũng ảnh hưởng đến dâm dục. Vì thế, nếu ăn chay được thì rất tốt cho sức khỏe, thể chất lẫn tinh thần của chúng ta. Đặc biệt, những ai đã phát tâm tu tập thì nên ăn chay, vì đây là cơ hội dừng một số nghiệp xấu sát hại chúng sinh. 8. Chăm chỉ làm điều thiện. Một lưu ý khi tu tại gia đó là luôn có tâm ý muốn làm từ thiện, làm phước cho mọi người, là cách tích lũy phúc đức cho đời này và muôn đời sau mà chúng ta không bao giờ được xem nhẹ. Vì thế, hãy sẵn sàng cho đi kiến thức,
trí tuệ, vật chất, tiền bạc theo khả năng của mình, vì cho đi là còn mãi. Việc này tuân theo quy luật nhân quả. Khi ta gieo một hạt giống tốt, sẽ nhận được về vụ mùa tươi tốt. Dù là việc tiện nhỏ hay lớn, đều cố gắng làm. Còn những việc có lợi cho mình mà hại người thì không làm. Thấy người khổ cũng như mình khổ, phải tìm cách cứu giúp họ. 9. Tránh xa tà giáo. Lưu ý khi tu tại gia, đó là nhất định phải tránh xa tà giáo, vì những người này thường là đối tượng mà tà giáo tìm tới để dụ dỗ đi theo chúng. Tà giáo thường núp dưới những cái bóng Phật giáo để làm càn. Do đó, người Phật tử phải có niềm tin chân chính nơi pháp của Đức Phật, không nên tin mê. Đức Phật khuyên chúng ta hiểu thấu đáo vấn đề rồi hãy tin. Ngay như những lời Ngài dạy, Ngài cũng khuyên chúng ta nên suy nghĩ kỹ. Nếu khi thực hành có lợi ích an lạc cho mình thì mới nên tin. Khi chúng ta đã tin hiểu một cách vững chắc Phật Pháp rồi, thì không nên để những tà thuyết làm lung lay. Trên thế giới, từ xưa đến nay, có một vài tôn giáo dùng vũ lực cưỡng ép hoặc tình cảm, tiền bạc dụ dỗ người theo đạo. Người Phật tử phải nên cảnh giác với những tôn giáo này để không bị dụ dỗ, lừa gạt. Bởi lẽ, tôn giáo mà dùng thủ đoạn để mua chuộc lôi kéo người khác đều có ý đồ không tốt. Có nhiều người tin theo một giáo phái nào đó, dội vàng phản bội lại lý tưởng mình tôn thờ, đánh mất lương tâm con người, dẹp bỏ bàn thờ Phật, bàn thờ ông bà tổ tiên để thờ một vị thần nào đó. Chúng ta phải hết sức tỉnh thức để không bị những kẻ này làm mê mờ lý trí, dễ bị lừa tiền, khiến ta lạc lối, đi theo ngoại đạo. 10. Chớ khởi tâm phân biệt. Đã là con của nhà Phật, cho dù bạn tu tại gia, cũng không nên có tâm phân biệt, ảnh hưởng tới phúc đức của mình. Cụ thể là không phân biệt việc mình tu, còn người khác thì không. Không cho rằng mình ăn chay là cao quý hơn người ăn thịt. Chớ nên chủ quan, cho rằng niệm danh hiệu Phật này tốt hơn danh hiệu Phật khác. Bộ kinh này tụng sẽ tốt hơn kinh kia. Thầy mình tốt hơn, thầy khác kém hơn. Không nên khởi tâm phân biệt khen pháp mình tu, chê pháp của người khác. Không nên vì quyền lợi cá nhân chê bai đả kích lẫn nhau. Quy y Phật không phải là quy y riêng với một vị Phật nào. Quy y pháp cũng không phải quy y với riêng một bộ kinh nào của Phật giảng. Quy y tăng cũng không phải là quy y riêng với một vị tăng nào. Đó đơn giản là cam kết của lòng mình đi theo Phật Pháp và học theo các Pháp mà mình được dẫn dắt, chỉ bảo bởi một vị tăng nào đó. Phật tử tại gia cần nắm vững điều này để phá chấp phân biệt hơn kém, bởi tam phân biệt này gây ra thêm những chướng ngại tinh thần không cần thiết. Hòa tan quán tưởng Phật A-di-đà với chúng ta. Trang 18 có dòng chữ nhỏ ở cuối trang như sau: khấn cầu như vậy và quán rằng Phật A-di-đà và thánh chúng đã thật sự xuất hiện từ cõi tịnh độ cực lạc và hợp nhất như nước đổ vào nước với con trong hình tướng của Đức Bổn Tôn mật nguyện đã được con quán tưởng. Việc quán tưởng này là ở góc độ thế tục và tương đối. Ở khía cạnh tương đối, chúng ta quán tưởng rằng tại một địa điểm cách xa trái đất này có Đức Phật A-di-đà và cõi Tây Phương Cực Lạc. Sau đó, chúng ta quán tiếp là Phật A-di-đà
và đoàn tùy tùng giáng hạ và tan hòa bất nhị vào chúng ta. Nghi quỷ tiếp tục, giống như nước chảy vào nước. Đó là nói đến khía cạnh tối hậu. Bản chất thật sự của Phật A-di-đà là Pháp thân tràn khắp. Bản chất của Phật A-di-đà trong không gian bên ngoài và Phật tánh của chính chúng ta thật sự không tách rời. Cũng giống như đổ nước vào nước, hay không gian hòa vào không gian. Không có sự phân cách nào cả. Ở khía cạnh tuyệt đối, Phật A-di-đà xuất hiện ngay tức khắc, bởi vì bản chất Pháp thân Phật thì lan tỏa khắp mọi nơi trong không gian, và không nơi nào là không có sự tồn tại của Pháp thân Phật. Thông qua sự khấn nguyện của chúng ta và từ lòng bi mẫn có trong bản chất Pháp thân, các hiện tướng báo thân Phật xuất hiện dưới rất nhiều hình thức và kích cỡ. Câu chú đi cùng Ra Hum Pang Ho cũng liên quan đến bài khấn nguyện mở đầu mà chúng ta đã đọc buổi sáng. Quy y và phát Bồ Đề tâm. Câu chú đó nói tới tứ vô lượng tâm. Khi chúng ta phát khởi và trưởng dưỡng tứ vô lượng tâm, tâm của chúng ta và tâm của chư Phật trở thành một. Ở khía cạnh tối hậu, nền tảng của tâm chúng ta thì đã giống hệt nền tảng của tâm tất cả chư Phật. Sự khác nhau xuất hiện là do chúng ta có thái độ nuông chiều cái tôi của mình. Còn chư Phật thì phát khởi tâm vị tha. Nhưng nếu chúng ta phá bỏ đi tâm chấp ngã và phát khởi tâm nguyện vị tha, chúng ta sẽ trở nên bất nhị với các vị hộ Phật hay các vị Phật. Nếu chúng ta hiểu được điểm này, chúng ta hiểu được bản chất thật sự của các vị hộ Phật. Các ngài là hiện thân của Bồ Đề tâm. Do đó, khoảnh khắc mà chúng ta phát khởi tình yêu thương và lòng bi mẫn, thì bất cứ vị hộ Phật nào chúng ta đang thực hành sẽ thật sự đến trong tâm chúng ta. Điểm này rất quan trọng. Gia trì cho phẩm vật cúng dường. Tiếp theo, chúng ta bàn về gia trì phẩm vật cúng dường, bắt đầu với Rang Giang Căng và xuất hiện trong tất cả các phẩm vật cúng dường khác nhau. Mục đích của việc gia trì phẩm vật cúng dường là để xua tan ảo tưởng của chúng ta. Ảo tưởng bám chấp vào cái tôi khi thực chất không có cái tôi nào cả. Chính từ ảo tưởng bám chấp vào cái tôi này mà vũ trụ và cả chúng sinh trong đó được tạo ra. Chúng ta tạo ra 6 cõi luân hồi và nghĩ rằng những thứ chúng ta thấy là thật có và thật sự tồn tại. Chúng ta bám chấp vào thực tại của tất cả mọi thứ hiện hữu, vào vũ trụ và vào chúng sinh. Rang Giang Căng tượng trưng cho lửa, nước và gió. Sự bám chấp được đốt cháy bởi lửa, rửa sạch bởi nước và làm tan đi bởi gió vào trong khoảng không trống rỗng. Nó cho thấy mọi thứ đều không có sự tồn tại thực chất. Mặc dù mọi thứ không có sự tồn tại thực chất, nhưng chúng ta lại nghĩ rằng chúng tồn tại thực sự. Ở đây có một khái niệm đã vượt trội khái niệm khác. Chúng ta nghĩ rằng sự bám chấp vào thực tại của mọi hiện hữu đều được thiêu cháy, gột rửa và làm tan đi theo gió. Chẳng có bất cứ cái gì mang sự hiện hữu thực sự. Chúng ta cần phải tìm hiểu sâu và thuần thục sự hiểu biết này. Om A Hung liên quan đến 3 thân. Tiếp theo là 3 chủng tự Om A Hung. Khi chúng ta đã tịnh hóa bám chấp
coi mọi thứ thực tại là thực có, chúng ta sẽ nhận thấy vũ trụ bên ngoài như một cung điện cõi trời và xuất hiện như cầu vồng, và chúng sinh trong đó như các vị hộ Phật là sự hợp nhất của sắc tướng và tính không. Toàn bộ vũ trụ và các chúng sinh được thấy như là cõi tịnh độ và không có sự bám chấp nào vào thực tại hay coi mọi thứ tồn tại thật sự. Om A Hum tượng trưng cho thân, khẩu, ý, giác ngộ của tất cả chư Phật. Ba chủng tử này cũng liên quan đến ba thân. Tinh túy của thân được đại diện bởi chủng tử Om, và muốn nói đến hóa thân. Nó cũng mang ý nghĩa rằng mọi sắc tướng xuất hiện, nhưng về bản chất là trống rỗng nội tại. A đại diện cho tinh túy của khẩu hay báo thân, tượng trưng cho sự hợp nhất của âm thanh và tính không, và không có sự nhị nguyên bám chấp ở hình thức dính mắc hay đối đãi với mọi âm thanh chúng ta nghe. Điều này cũng muốn nói đến việc trì tụng minh chú. Tinh túy của tâm được thể hiện bởi chủng tử Hung và tượng trưng cho pháp thân, bản chất thực sự của tâm, và đó là sự hợp nhất của sự tỉnh giác sáng tỏ và tính không. Vì vậy, ba chủng tự Om A Hum tượng trưng cho thân, khẩu, ý, giác ngộ, và cũng tượng trưng cho ba thân. Chúng ta được dạy rằng tất cả các hiện tượng trong luân hồi và niết bàn đều có bản chất của ba thân. Nếu không hiểu được điều này thì chúng ta được gọi là chúng sinh. Nếu nhận ra được điều này thì chúng ta nhận ra được tri kiến mật thừa, xua tan và loại bỏ đi tất cả các bám chấp vào thực tại. Điều khác nhau duy nhất là ở chỗ chúng ta có nhận ra được điểm này hay không. Nếu không nhận ra được thì chúng ta sẽ tin vào thực tại của luân hồi. Vì vậy, tóm tắt lại, đầu tiên bám chấp được xua tan, và sau đó những nhận thức bất tịnh được tịnh hóa. Và Om A Hum tượng trưng cho phẩm chất của ba thân. Ba thân và chúng sinh. Tất cả mọi hiện tượng về bản chất đều là ba thân. Nhìn ở góc độ ngoại tại, vũ trụ và chúng sinh cũng có bản chất của ba thân. Nhìn ở góc độ nội tại, ba thân cũng được hàm chứa trong chính thân thể và sắc tướng của chúng ta. Thân thể vật lý bên ngoài của chúng ta là hóa thân. Nhìn ở phương diện thế tục, chừng nào mà chúng ta còn chưa nhận ra được điều này, chúng ta sẽ tạm thời phải trải nghiệm ốm đau thân thể và nhiều kiểu đau khổ khác nhau. Khẩu bên ngoài, các chuyển động khác nhau của gió và âm thanh được biết đến như là báo thân. Tâm bên trong, bản tâm của chúng ta, được ứng với pháp thân. Vì vậy, một con người cũng thể hiện và bao hàm cả ba thân. Ở góc độ ẩn mật thì chỉ trong tâm thôi, hạt giống của cả ba thân cũng đã có sẵn ở đó. Ở góc độ ẩn mật, ba thân được bao hàm trong chính tâm của mỗi chúng ta. Việc bao hàm này như thế nào? Bản chất của tâm là trống rỗng như không gian, và đó là bản chất của pháp thân. Bản chất của tâm cũng là sự sáng tỏ chiếu soi. Có một sự tỉnh giác sáng tỏ, và đó là báo thân. Sự tỉnh giác chiếu soi và tính không rỗng rang thì hợp nhất và bất khả phân chia, và lan tràn vào khắp không gian, vượt thoát mọi sự bám chấp. Đó chính là phẩm chất của hóa thân. Tóm tắt lại,
Nhìn ở góc độ ẩn mật, thì ba thân được bao hàm trong chính tâm của mỗi chúng ta. Nhìn ở góc độ bên ngoài, thì ba thân được bao hàm trong vũ trụ và chúng sinh. Nhìn ở góc độ bên trong, thì ba thân được bao hàm trong một con người. Và nhìn ở góc độ ẩn mật, thì ba thân được bao hàm trong tâm mỗi người. Nếu chúng ta hiểu được điều này, chúng ta hiểu được tri kiến mật thừa. Minh chú cúng dường. Tiếp theo ở trang 19 là câu minh chú bằng tiếng Phạn, Sanskrit. Và ý nghĩa của câu minh chú được giải thích trong phần chữ in nhỏ bên dưới. Giải thích rằng quán tưởng đang cúng dường, vân vân. Đây là điều chúng ta quán tưởng khi tụng chú. Minh chú trở thành phẩm vật cúng dường. Chúng ta cũng đã nhắc đến trong lần giảng trước là khi chúng ta tụng và quán tưởng câu minh chú, ánh sáng tỏ rọi từ câu minh chú trở thành phẩm vật cúng dường và làm viên mãn tất cả mọi ước nguyện của chúng ta. Chúng ta đã nói rằng có 3 phẩm chất hay lợi lạc lớn mà minh chú tượng trưng và làm viên thành. Minh chú tượng trưng cho vị hộ Phật, minh chú tượng trưng cho phẩm vật cúng dường, và minh chú tịnh hóa che chướng. Minh chú cũng như viên ngọc như ý, và vì vậy viên thành các công hạnh giác ngộ. Những công hạnh này được thành tựu dựa vào minh chú. Vì vậy, khi chúng ta tụng minh chú của một vị hộ Phật, chúng ta nên nghĩ rằng từ vòng ánh sáng của câu minh chú, vô số thiên nam và thiên nữ cúng dường lan tỏa khắp nơi. Vô số không hành nam và không hành nữ mang đủ loại phẩm vật cúng dường cũng lan tràn khắp nơi đến các cõi tịnh độ vô biên và dân cúng ở đó. Họ cũng lan tràn để mang lại lợi lạc cho chúng sinh. Đây là cách mà chúng ta thực hành quán tưởng. Phẩm vật cúng dường. Có rất nhiều phẩm vật cúng dường khác nhau được nhắc đến ở đây, như 7 biểu tượng cao quý, 8 món cát tường và 8 biểu tượng cát tường. Mỗi một phẩm vật này đều có mục đích hay ý nghĩa riêng. Thỉnh thoảng có người nghĩ, nếu chúng ta dâng cúng chư Phật thì các ngài sẽ hạnh phúc. Còn nếu chúng ta không dâng cúng chư Phật thì các ngài không vui. Thực ra không phải như vậy. Vì những thứ chúng ta dâng cúng chư Phật thì đã có sẵn ở các cõi tịnh độ một cách tự nhiên, thông qua sức mạnh của Bồ Đề Tâm. Ví dụ, nếu thông qua sức mạnh của sự cầu nguyện, chúng ta dâng cúng một bông hoa, thì một bông hoa cũng đã được tự nhiên xuất hiện ở cõi tịnh độ, thông qua sức mạnh của tâm nguyện. Mục đích của dâng cúng là biện pháp đối trị với chấp ngã, tham lam và tham luyến. Mỗi phẩm vật cúng dường có tầm quan trọng riêng. Ví dụ trong 6 Ba La Mật thì bố thí là phương cách đối trị với tham lam và chấp ngã. Khi chúng ta dâng đến những bậc cao hơn thì điều đó trở thành cúng dường và là phương pháp đối trị với chấp ngã hay dính mắc. Khi cúng dường, nếu chúng ta niêm phong sự cúng dường với Bồ Đề Tâm, tức là hướng đến việc giác ngộ, thì chúng ta sẽ luôn đạt được 2 kết quả. Kết quả tạm thời và kết quả tối hậu. Kết quả tạm thời là kết quả tương xứng với nhân mà chúng ta sẽ trải nghiệm trong tất cả các đời tương lai. Ở đây có 2 khía cạnh: trải nghiệm tương xứng với nhân và hành động tương xứng với nhân. Ví dụ, nếu chúng ta cúng dường một bông hoa cho một vị hộ Phật,
Kết quả tương xứng với nhân sẽ là trong tất cả các đời tương lai, chúng ta sẽ có một diện mạo đẹp đẽ và mùi thơm dễ chịu. Hành động tương xứng với nhân có thể ví dụ là nếu đời quá khứ chúng ta đã tham gia vào các công việc thiện hạnh như đã quy y Tam Bảo, vân vân, thì trong đời này chúng ta cũng sẽ học tập những giáo huấn quý giá của Đức Phật và là một thành phần của tăng đoàn. Trải nghiệm và hành động tương xứng với nhân là chúng ta sẽ có khuynh hướng giống như trước đây, và chúng ta sẽ tiếp tục cúng dường Tam Bảo trong tất cả mọi đời. Vì vậy, mỗi phẩm vật mà chúng ta cúng dường thì mang lại kết quả tương xứng với nhân, và mỗi phẩm vật cúng dường đều rất có ý nghĩa. Những từ ngữ được viết trong nghi quỹ về phần cúng dường này khá rõ ràng, và chúng ta không cần giải thích thêm nhiều nữa. 6. Ba la mật và các tái sinh đời vị lai. Điều được tiếp tục giải thích ở đây là 6 ba la mật. Ba la mật đầu tiên, bố thí, trì giới và nhẫn nhục, là nhân để có được phẩm chất của các cõi cao và mang lại những lợi lạc tạm thời. Trì giới, ví dụ giữ được 4 giới gốc, vân vân, là nhân để có được thân người quý hiếm. Bố thí là nhân để có được giàu sang và thịnh vượng, và nhẫn nhục là nhân để có được bạn bè hòa hợp, diện mạo đẹp đẽ và cuộc sống dài lâu. Thiền định và trí huệ là nhân để đạt được giác ngộ, lợi ích tối thượng. Cả 5 ba la mật này cần sự hỗ trợ của ba la mật thứ 6, đó là tinh tấn. Tất cả các ba la mật đều cần đi cùng với ba la mật tinh tấn. Nếu chúng ta biết 5 ba la mật mà thiếu đi tinh tấn, thì chúng ta cũng không có được lợi lạc. Vì vậy, tinh tấn là sự hỗ trợ cần thiết cho các ba la mật khác. 4 ba la mật nữa trong cổ xe mật thừa. Theo truyền thống mật thừa, có 10 ba la mật. Cho đến trang 23 trong nghi quỹ thì có 6 ba la mật được nói đến. Đến trang 24 bắt đầu nói đến 4 ba la mật khác cùng với việc dâng cúng dường thức ăn. Phương tiện thiện xảo, sức mạnh của Bồ Đề Tâm, cầu nguyện, trí huệ nguyên sơ là 4 ba la mật còn lại. Vậy, trong truyền thống mật thừa có 10 ba la mật. Chúng ta để cả 10 ba la mật ở trong nghi quỹ này vì chúng bao hàm những lời dạy chân thật của Đức Phật. Trong nghi quỹ có giải thích các lợi ích tạm thời của 10 ba la mật. Thầy cũng sẽ giải thích thêm về các lợi ích tối hậu của 10 ba la mật, mà điều này cũng đã được giải thích trong tuyển tập 100.000 bài đạo ca của Đức Milarepa. Việc hiểu được ý nghĩa của 10 ba la mật này là rất quan trọng. 1. Phương pháp hay phương tiện thiện xảo. Trước hết, liên quan đến 4 ba la mật còn lại này, những học giả khác sẽ có khả năng đưa ra những giải thích thâm sâu và đầy đủ hơn. Tuy nhiên, làm cách nào chúng ta có thể giải thích về chúng một cách đơn giản và thiện xảo để những người bình thường có thể hiểu được? Phương pháp là ba la mật đầu tiên trong 4 ba la mật còn lại. Phương pháp là những phương tiện thiện xảo mà Đức Phật đưa ra. Biển khổ đau luân hồi thì sâu và rộng, và ai đã tìm ra phương pháp để tự do khỏi biển đau khổ đó? Chính là Đức Phật.
Đức Phật tìm ra phương pháp để giải thoát khỏi luân hồi. Nếu chúng ta thực hành phương pháp Đức Phật dạy, chúng ta có thể tin tưởng rằng rồi chúng ta cũng sẽ được giải thoát khỏi luân hồi. Và đó chính là Ba La Mật phương tiện. 2. Sức mạnh của Bồ Đề Tâm. Tiếp theo là Ba La Mật về sức mạnh. Khi chúng ta quy y Tam Bảo, chúng ta có thể làm trống rỗng ba cõi luân hồi. Chúng ta có thể được giải thoát. Ba La Mật về sức mạnh có năng lực để giải phóng chúng ta. Cái gì có sức mạnh? Phương pháp có sức mạnh. Phương pháp có sức mạnh giải phóng chúng ta, và phương pháp chính là Bồ Đề Tâm. Khi chúng ta trưởng dưỡng Bồ Đề Tâm, thì điều đó có sức mạnh để giải thoát chúng ta khỏi luân hồi. Từ vô thủy vô chung cho đến nay, chúng ta đã nhiễm thói quen chấp ngã. Bằng mắt thường, chúng ta không nhìn thấy chấp ngã, và vì vậy không phá hủy được nó. Thậm chí, ngay cả khi chúng ta ném bom nguyên tử hay vũ khí vào chấp ngã, chúng ta cũng không thể phá hủy được nó. Vậy thì, cái gì có thể phá hủy chấp ngã? Đức Phật đã tìm ra vũ khí mà có thể phá hủy được chấp ngã. Phương pháp có thể giải thoát chúng ta khỏi luân hồi. Phương pháp này có sức mạnh phá hủy chấp ngã. Vào khoảnh khắc mà chúng ta phát khởi tâm vị tha, thì khoảnh khắc đó không còn chấp ngã. Nếu một khoảnh khắc nhỏ mà cũng đã có sức mạnh như vậy, thì liệu còn phải hỏi về sức mạnh vĩ đại của tâm Phật hay không? Đây là cách mà chúng ta, những người không học và đọc nhiều, hiểu được về điểm này. 3. Cầu nguyện. Tiếp theo là Ba La Mật cầu nguyện. Đức Phật đầy đủ phương tiện thiện xảo đã đưa ra phương pháp, và khi chúng ta áp dụng phương pháp Bồ Đề Tâm thì sẽ có được sức mạnh phá hủy chấp ngã, dấu ấn, tập khí trong dòng tâm thức. Nhưng thậm chí nếu chúng ta không đạt được giác ngộ trong đời này, thì chúng ta có thể trông cậy vào Ba La Mật thứ 3. Cầu nguyện. Bằng sức mạnh của sự cầu nguyện, chúng ta có thể được tái sinh trên các cõi tịnh độ như Tây Phương Cực Lạc, vân vân. Thực tế là tất cả các cõi tịnh độ như Tây Phương Cực Lạc đều được hình thành thông qua sức mạnh cầu nguyện. Những lời cầu nguyện đi cùng với Bồ Đề Tâm. Ví dụ, khi chúng ta thọ giới quy y, chúng ta phát ra lời cầu nguyện rằng trong đời này và tất cả các đời vị lai, chúng ta nguyện sẽ không bao giờ rời xa Tam Bảo, Đạo Sư, vân vân. Chính lời cầu nguyện này, chúng ta đã mang trong dòng tâm thức từ đời này qua đời khác. Nó là sự tương tục của Bồ Đề Tâm chúng ta sẽ mang theo. Và vì vậy, những lời cầu nguyện của chúng ta sẽ được thành tựu. Ví dụ, một lời cầu nguyện trong giới nguyện quy y có thể là: trong kiếp vị lai, nguyện xin cho con gặp được Phật Pháp ngay từ khi mới sinh ra. Và kết quả của lời cầu nguyện này, chúng ta được sinh ra trong gia đình có cha mẹ tốt. Cha mẹ là Phật tử. Thậm chí, đôi khi người mẹ khi đang mang thai đã quy y cho đứa con đang còn ở trong bụng. Đứa bé chưa sinh ra đã được quy y. Và đó cũng là do sức mạnh của cầu nguyện. Do sức mạnh của cầu nguyện, chúng ta được sinh ra ở một nơi tốt đẹp với cha mẹ tốt đẹp. Chúng ta sẽ học hành tinh tấn và có được nhiều phẩm chất tốt đẹp. Chúng ta cũng sẽ có được phẩm hạnh thành tựu mục đích của người khác và bản thân. Chúng ta có thể thấy rằng trên thế giới này có rất nhiều người
có những phẩm chất vĩ đại như vậy. Tất cả những hoạt động dù ở mức độ tâm linh hay thế tục đều được thành tựu thông qua sức mạnh của cầu nguyện. 4. Ba la mật trí huệ nguyên sơ. Vậy là chúng ta có phương pháp là Bồ Đề Tâm, và thông qua phương pháp đó, khi chúng ta thực hành việc cầu nguyện, chúng ta sẽ mang sự tương tục là công đức với mình trong các đời vị lai. Và kết quả là cuối cùng chúng ta sẽ đạt được giác ngộ. Trong ba la mật cuối cùng, điều này được nói là trí tuệ nguyên sơ, và có nghĩa là thấu triệt bản tâm và đạt được giác ngộ. Tóm lại, 4 ba la mật còn lại là phương tiện thiện xảo, sức mạnh của Bồ Đề Tâm, cầu nguyện, trí huệ nguyên sơ. 4 ba la mật còn lại này được giải thích rất rõ trong tuyển tập 100.000 bài đạo ca của Đức Milarepa trong một chương của tuyển tập. Với bối cảnh khi những vị Geshe của dòng Katampa thách đố Đức Milarepa. Milarepa không học nhiều kinh sách, và khi những vị Geshe này thách đố Milarepa và yêu cầu Ngài giải thích sự hiểu biết của mình về các ba la mật này, thì Milarepa đã hát một số bài đạo ca để hồi đáp cho những thách thức của các vị Geshe. Những bài đạo ca này rất tuyệt vời và đã được dịch ra tiếng Trung Quốc và tiếng Anh, và chúng ta nên đọc các bài đạo ca đó. Ví dụ liên quan đến ba la mật phương pháp, Milarepa đã hát: thực hành đức hạnh toàn hảo trong bất cứ việc gì con làm. Ngoài ra, không có phương pháp nào hơn thế. Điều đó có nghĩa, ở mức lý tưởng, nếu chúng ta luôn luôn không tách rời khỏi tình yêu thương và lòng bi mẫn, thì bất cứ việc gì chúng ta làm với thân, khẩu, ý, dù ở mức độ tâm linh hay thế tục, sẽ trở thành nhân của công đức. Hoặc nếu chưa được ở mức lý tưởng, mà ở mức trung gian, chúng ta nên duy trì không tách rời khỏi sắc tướng sáng rõ của vị hộ Phật, hay không tách rời việc quán tưởng vị hộ Phật. Khi đó, bất cứ việc gì chúng ta làm sẽ trở thành bữa tiệc cúng dường dâng cho vị hộ Phật. Đây chính là phương tiện thiện xảo, phương pháp để chuyển hóa tất cả các hành động thành đức hạnh một cách thiện xảo. Ba la mật sức mạnh đánh thắng 4 ma vương như thế nào? Đức Milarepa cũng đã nói rằng không có năng lực nào vĩ đại hơn năng lực của ba la mật sức mạnh trong việc đánh bại 4 ma vương. 4 ma vương gồm ma vương ngũ uẩn, ma vương các cảm xúc ô nhiễm, ma vương con trời, ma vương thần chết. Ma vương ngũ uẩn được đánh bại khi chúng ta nhận ra rằng bản chất thật của ngũ uẩn, tứ đại và các giác quan thì không có sự tồn tại thật sự nào cả. Ma vương ngũ uẩn được giải thoát khi chúng ta nhận ra về bản chất ngũ uẩn thật sự thanh khiết, và chính là các vị hộ Phật. Ma vương những cảm xúc tiêu cực được nhận ra và giải thoát khi chúng ta nhận ra rằng những phát khởi của tâm và những cảm xúc ô nhiễm không tồn tại thật sự, và khi được nhận ra thì chúng sẽ tan đi như là những tảng băng tan thành nước. Nhận ra được bản chất trống rỗng của những cảm xúc tiêu cực, ma vương cảm xúc ô nhiễm được giải phóng. Ma vương con của trời tựu trung chính là những dính mắc vào những thú vui tạm thời không thanh tịnh của đời này. Khi chúng ta nhận ra được hạnh phúc luân hồi
không có bản chất thực tại và nỗ lực để đạt đến hạnh phúc vĩnh cửu và tối hậu của giác ngộ, thì ma vương con của trời được giải thoát. Ma vương thần chết được giải thoát khi chúng ta nhận ra bản chất bất tử của Phật tánh. Khi chúng ta nhận rằng tâm mình thật sự không thể chết, chúng ta được giải phóng khỏi ma vương thần chết. Đó là cách mà Milarepa đã giải thích về Ba La Mật sức mạnh. Những phẩm tính đạt được khi Ba La Mật cầu nguyện và trí huệ thành tựu. Liên quan đến Ba La Mật cầu nguyện, Đức Milarepa đã nói rằng ngoài việc thành tựu mục đích, không có cầu nguyện nào khác. Vậy, cái gì cần được thành tựu? Khi chúng ta phát khởi tình yêu thương và lòng bi mẫn và không còn chấp ngã, thì khi đó chúng ta đã trưởng dưỡng lòng từ bi vô điều kiện. Tâm từ bi vô điều kiện không còn chấp ngã là mục đích cần thành tựu của Milarepa. Từ sự thành tựu này của Milarepa đã có rất nhiều những hành giả của dòng truyền thừa Kachu theo bước chân của Ngài. Và thông qua sức mạnh và sự gian khổ của Milarepa mà chúng ta là những người bước theo chân Ngài có thể nhận ra được bản chất của Đại Thụ Ấn, Mahamudra. Milarepa đã đạt được giác ngộ vì lợi lạc của bản thân mình và người khác, và thông qua tình yêu thương và lòng tốt vĩ đại của Milarepa mà chúng ta, những hành giả đi theo bước chân Ngài, có khả năng đạt được Đại Thụ Ấn, Mahamudra chỉ trong một đời. Truyền thống kinh điển có nói rằng, trừ phi một người tích lũy công đức trong 3 A Tăng kỳ kiếp, nếu không sẽ không thể nhận ra được bản chất của tâm. Tuy nhiên, vì lòng bi mẫn của Milarepa, chúng ta thật sự có khả năng nhận ra bản chất của tâm trong một đời. Vì vậy mà được nói rằng không có lời cầu nguyện nào khác ngoài việc thành tựu mục đích này. Ba La Mật quan trọng nhất là Ba La Mật cuối cùng, trí huệ. Và chúng ta đạt được trí huệ thông qua nhiều thực hành khác nhau. Cái mà chúng ta còn gọi là Đại Thủ Ấn, Mahamudra, hay Đại Viên Mãn, Chochang, đều nói đến bản chất của trí huệ. Chính là tính giác của chính mỗi chúng ta. Liên quan đến vấn đề này, Milarepa đã nói, ngoài việc nhận ra bản chất mộng ảo của các cảm xúc ô nhiễm, thì không có trí huệ nào khác. Điều này có nghĩa là tính giác nhận ra được những cảm xúc ô nhiễm thật sự không tồn tại, chính là trí huệ hay trí huệ nguyên sơ. Về mặt bản chất thì không có cảm xúc ô nhiễm, bởi vì khi sự tỉnh giác an trụ trong chính nó, khi sự tỉnh giác an trụ trong sự ổn định, thì thực tế sẽ không có sự khác nhau giữa cảm xúc ô nhiễm, sự tỉnh giác và trí huệ. Chúng đồng khởi hiện. Vì vậy, Đức Trinten Sunggon đã nói, ta đã nhận ra rằng dòng suy nghĩ liên tục không gián đoạn, trên thực tế, chính là tính chất nguyên sơ hay trí huệ nguyên sơ. Nếu chúng ta biết cách thực hành và giữ vững được sự tỉnh thức và tỉnh giác phân biệt, thì khi cảm xúc ô nhiễm xuất hiện, sự tỉnh giác này sẽ nhận ra được, và đây, tỉnh giác sáng rõ, chính thực là Đức Phật. Sự tỉnh giác cần phải giữ vững trong sự ổn định. Nếu sự tỉnh giác được an trụ với sự ổn định, thì nó sẽ vượt qua được bất cứ suy nghĩ, cảm xúc ô nhiễm, vấn đề hay đau khổ nào. Bởi vì về thực chất thì
đau khổ chẳng là gì khác ngoài việc chính là một ý nghĩa trong tâm chúng ta. Mặc dù chúng ta phóng chiếu ra bên ngoài và nói về biển rộng luân hồi, nhưng đau khổ thật sự chẳng là gì khác ngoài một suy nghĩ trong tâm ta. Khi chúng ta nhìn vào một suy nghĩ và nhìn vào cảm xúc ô nhiễm, gọi là đau khổ, chính bản thân nó là sự tỉnh giác. Không có sự khác nhau giữa sự tỉnh giác và tư tưởng. Có một tỉnh giác nhận biết có thể nhìn được bản chất ảo mộng của ý nghĩ. Đây là một điểm rất quan trọng và điều mà Đức Jinten Sumgon và Đức Milarepa đã nói đều giống nhau về ý nghĩa. Tất cả mọi suy nghĩ và cảm xúc ô nhiễm, bất cứ thứ gì khởi hiện trong tâm đều là tỉnh giác nguyên sơ. Chẳng có gì khởi hiện trong tâm của chúng ta mà lại không phải là tỉnh giác. Bất kỳ thứ gì khởi hiện trong tâm đều là tỉnh giác. Vì vậy, mọi suy nghĩ và cảm xúc ô nhiễm xuất hiện cũng chính là tỉnh giác nguyên sơ. Khi chúng ta nhận ra được điều này, chúng ta sẽ vượt qua được sự bám chấp vào các suy nghĩ đó. Và vì thế, những suy nghĩ thế tục đó sẽ sụp tan. Vì vậy, những chỉ dẫn này, 10 Ba La Mật, là rất quan trọng đối với chúng ta. Cúng dường Mạn Đà La. Tiếp theo là cúng dường Mạn Đà La, cũng được giải thích rõ ràng trong nghi quỹ. Trong đó có nói, ngay từ đầu là toàn bộ tam thiên đại thiên thế giới. Một số trong chúng ta đã nghe nói về tam thiên đại thiên thế giới. Chúng ta tính toán như thế nào? Đầu tiên hãy nghĩ về vũ trụ của chúng ta, thế giới của chúng ta, và nhân vũ trụ của chúng ta lên 1000. 1000 của những vũ trụ này, vũ trụ bằng 1000 lần vũ trụ chúng ta đang sống, thì được gọi là một đại thiên thế giới. Sau đó, lấy đơn vị là đại thiên thế giới, tiếp tục nhân lên 1000 nữa, thì được nhị đại thiên thế giới. Lại coi nhị đại thiên thế giới này làm đơn vị, nhân tiếp lên 1000 nữa, thì được tam thiên đại thiên thế giới. Lại lấy tam thiên đại thiên thế giới làm đơn vị, và hãy nghĩ rằng có vô số những tam thiên đại thiên thế giới như thế. Vô số những tam thiên đại thiên thế giới như vậy chỉ có Đức Phật mới biết hết được, và gốc rễ của tất cả đều là chấp ngã. Nếu không có chấp ngã, giả sử tất cả mọi người trên thế giới này đều đồng loạt phát khởi tâm vị tha và hoàn toàn tốt bụng với nhau, thì họ đều cảm nhận chính nơi này và ngay tại thời điểm này là cõi tịnh độ. Vì vậy, cúng dường Mạn Đà La nói đến ở đây đã được giải thích khá rõ trong nghi quỹ. Tất cả mọi thứ xuất hiện và tồn tại đều là vị hộ Phật và cõi tịnh độ. Dòng chữ nhỏ ở phần cuối trang 25 trong nghi quỹ cũng có một ý nghĩa thâm sâu. Dòng chữ này ghi rằng nhận thức và xác quyết rằng mọi thứ khởi hiện và hiện hữu đều là bổn tôn và cõi tịnh độ, vân vân. Mọi thứ xuất hiện và tồn tại ở thế giới bên ngoài và ở chúng sinh bên trong, dù rằng số lượng là bao nhiêu đi chăng nữa, thì đều được tạo ra bởi tâm. Chúng được tạo ra bởi những nhận thức và dấu ấn thanh tịnh hoặc bất tịnh phát khởi trong tâm. Các cõi tịnh độ và những tri kiến thanh tịnh được tạo ra bởi tâm Bồ Đề.
Còn những nhận thức bất tịnh được tạo ra bởi tâm chấp ngã và các cảm xúc ô nhiễm. Chúng ta cần nhận ra chắc chắn rằng những hóa hiện đều từ tâm. Bất cứ cái gì xuất hiện và được sinh ra đều là giả hợp, và vì thế nó có tính chất vô thường và huyễn ảo. Không có bất cứ một thứ gì mang sự tồn tại thật sự. Mọi thứ xuất hiện đều mang tính không, được gọi là tính không của hiện tướng, và là vị hộ Phật. Nếu mọi thứ khởi hiện được nhận ra là mang tính không, thì đây là vị hộ Phật. Hợp nhất của hiện tướng và tính không. Cả các âm thanh cũng được thấy không có sự tồn tại thực chất. Khi chúng ta nhận ra được mọi âm thanh là tính không, thì điều đó được gọi là sự hợp nhất của âm thanh và tính không. Và vì vậy, âm thanh về bản chất chính là minh chú. Tất cả những thứ này đều xuất phát từ đâu? Những hiện tướng có bản chất tính không và âm thanh có bản chất tính không đều xuất phát từ chính tâm mà ra. Chẳng có gì mà tâm không lan tỏa. Ngoài tâm chúng ta, không có Đức Phật A-di-đà nào khác. Có một lần trong quá khứ, thầy có một số nghi ngờ về điều này, bởi vì thầy nghĩ vị hộ Phật là rất quý giá và là gì đó bên ngoài tâm của chính chúng ta. Ví dụ, khi chúng ta đọc câu này: chẳng Phật A-di-đà nào khác ngoài tâm không bám chấp ấy. Chúng ta có thể thắc mắc điều này có ý nghĩa như thế nào? Tại sao lại như vậy? Bởi vì có vẻ như Phật A-di-đà ở cõi tịnh độ là gì đó ở xa và rất quý giá. Nhưng khi chúng ta trực ngộ bản tâm thì sẽ thấy rằng bản tâm của chúng ta rất bao la. Nó giống như không gian và lan tràn mọi thứ, không hề có chướng ngại. Không có gì là không được dung chứa trong không gian. Không gian lan tràn vào tất cả mọi thứ. Về bản chất thì bản tâm của chúng ta giống như không gian. Vì thế, mọi hiện tượng trong luân hồi và niết bàn đều được dung chứa trong bản tâm như không gian của chúng ta. Bản tâm của ta chứa đựng tất cả. Nghe được điều này thì sau đó thầy đã hiểu ra. Theo cách giải thích này, chúng ta sẽ hiểu. Cuối cùng chúng ta nhận ra rằng mọi nhận thức của chúng ta, dù là thanh tịnh hay bất tịnh, bất cứ điều gì chúng ta nhận biết đều không có sự tồn tại tự thân và chân thật. Ví dụ trong 37 Pháp hành Bồ Tát Đạo có ghi: các vị Bồ Tát, những người đã nhận ra sự không đến không đi của vạn Pháp, vẫn nỗ lực không ngừng nghỉ để mang lại lợi lạc cho chúng sinh. Dòng này cũng bao hàm điều vừa nói ở trên. Ví dụ, mặc dù Phật A-di-đà đã nhận ra được thực tại, nhưng Ngài vẫn nỗ lực không ngừng nghỉ ngày và đêm để mang lại lợi lạc cho tất cả các chúng sinh. Còn điều này nữa, trong trang 23 của Nghi Quỷ có nói: con xin dâng 8 biểu tượng các tường, phẩm vật và các thứ tương tự, vân vân. Chúng ta nên thêm một thứ cúng dường ở đây. Đó là 7 phẩm vật cao quý. Vì vậy, chúng ta có 3 loại cúng dường: 7 phẩm vật cao quý, 8 biểu tượng trong các tường và 8 phẩm vật các tường. Chúng ta nên thêm vào đây, vì những phẩm vật cao quý cũng rất quan trọng nếu chúng ta muốn đạt được hạt giống cao quý là Pháp thân trong tương lai. Tương lai, tương lai, tương lai, tương lai.